một thương hiệu triệu niềm tin. Xin kính chào anh em. Phía sau tôi đây là sản phẩm máy khoét khóa CNC 800 và máy khoét khóa CNC 1600 mà công ty Kingmac chúng tôi mới nhập khẩu về. Hai sản phẩm này hoàn toàn là sản phẩm nhập khẩu. Về chi tiết sản phẩm có những đặc điểm nổi bật gì và có khác biệt so với những sản phẩm khoét khóa CNC thông thường trên thị trường không, thì sau đây xin mời anh em chúng tôi đi tham quan và khám phá chi tiết sản phẩm. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Kingmac, một thương hiệu triệu niềm tin.